Nếu từ làm thuê sang làm chủ thì phải đổi hẳn tư duy của người làm chủ. Một, cần làm việc gì thì phải biết thuê người về mà làm. Cần làm việc gì thì phải thuê người về mà làm. Mẹ ngu nhất là tự mình cứ cái việc gì mình cũng làm. Việc thứ hai, nếu thuê nó về làm thì phải làm rõ là thuê người làm được hay thuê người chỉ ngồi vào vị trí đấy thôi. Thì câu hỏi phải biết là bao nhiêu tiền. Gọi là mua đấy, mua người đấy. Bởi vì làm chủ chính là dùng sức của người khác để hoàn thành công việc mà mình hoạch định. Mà dùng sức của người khác hoàn thành công việc của mình hoạch định thì phải biết mua người, mà phải mua cho đúng giá. Mẹ mua rẻ là phải hàng đểu, còn thà rằng mua đắt một tí nhưng chắc chắn dùng được, còn hơn là mua rẻ và thỉnh thoảng không dùng được.